Nếu ngày hôm nay bạn mở YouTube, lướt Facebook, gọi video call, gửi email, livestream bóng đá hay chỉ đơn giản là tra Google xem tối nay ăn gì, thì bạn đang sử dụng một thứ cách đây 60 năm không ai trên hành tinh này tưởng tượng nổi. Đó là Internet. Một mạng lưới vô hình đang kết nối 8 tỷ con người, truyền dữ liệu mỗi giây, hàng triệu tỷ gói thông tin và điều khiển cả nền kinh tế, quân sự và văn hóa của thế giới. Nhưng Internet không phải sinh ra từ sự ngẫu hứng, nó không được tạo ra từ phòng thí nghiệm của một công ty hay một tập đoàn nào đó. Nó xuất hiện từ một nỗi lo sợ, lạnh sống lưng. Nỗi sợ Liên Xô bắn bom hạt nhân vào Mỹ. Và người gieo mầm cho thứ chúng ta gọi là Internet ngày nay, đó là Leonard Kleinrock, đó là Licklider và đặc biệt là một nhà khoa học gốc Armenia được mô tả như một huyền thoại, Paul Baran. Vậy ai là người thực sự là cha đẻ của Internet? Ai là người đã phát minh ra Internet? Câu chuyện dưới đây sẽ cho thấy Internet không phải là phát minh của một người. Nhưng có những người đặt viên gạch đầu tiên, có những người vẽ ra ý tưởng mạng trên toàn cầu và có những người kết nối các phòng thí nghiệm để tạo ra ARPANET, tổ tiên trực tiếp của Internet. Thập niên 50, thập niên 60, thế giới vẫn chưa biết Internet là gì. Lúc đó Mỹ và Liên Xô đang rất căng thẳng. Ai cũng lo ngày tận thế hạt nhân có thể xảy ra vào bất kỳ lúc nào. Nếu Liên Xô tấn công bằng bom nguyên tử, toàn bộ hệ thống điện thoại liên lạc quân lệnh của Mỹ vốn được truyền bằng đường dây dẫn trung tâm có thể bị phá hủy một phát là xong. Không có liên lạc thì quân đội sẽ tê liệt, chiến tranh kết thúc chỉ trong vài phút. Chính nỗi sợ đó buộc Mỹ phát triển một hệ thống mới, mạng lưới phân tán, nơi nếu một điểm bị phá, toàn hệ thống vẫn còn sống. Trong bối cảnh đó, một kỹ sư của Rand Corporation có tên là Paul Baran đã đặt câu hỏi: làm sao để thông tin đi đến đích ngay cả khi một phần đất nước bị đánh bom? Câu hỏi đó dẫn đến một ý tưởng điên rồ mà sau này thế giới phải dựa vào, gọi một cách khoa học là mạng phân tán. Nhiều người không biết Paul Baran, nhưng mọi điện thoại, laptop, modem, Reuters ngày hôm nay đều đang sử dụng chính xác nguyên lý ông đề ra. Ông đề xuất vào năm 1962 rằng thay vì truyền tin theo đường dây cố định, ta phải chia nhỏ thông tin ra từng gói rồi gửi chúng đi theo nhiều hướng khác nhau. Giống như một đàn kiến tìm đường về tổ, nếu một tuyến đường bị phá, giống như một con kiến bị giết, thì gói dữ liệu sẽ đi vòng sang hướng khác và đến đích bằng mọi giá. Ông gọi đó là chuyển mạch gói, và đây chính là nguyên lý cốt lõi của Internet hiện đại. Ý tưởng này lúc đó bị xem là không tưởng. Giới viễn thông Mỹ cho rằng không thể truyền dữ liệu kiểu vỡ vụn như vậy được. Nhưng thực tế lại chứng minh là ông Baran này đúng 100%. Và điều buồn cười nhất là ông Baran phát minh ra Internet không phải vì muốn con người xem phim, livestream hay là xem bình luận viên Hải Thanh, mà vì muốn quân đội Mỹ sống sót sau một vụ nổ hạt nhân. Ông Baran là ông tạo ra nền tảng kỹ thuật, thì Licklider, giáo sư tại MIT, là người đầu tiên nghĩ ra đúng thứ chúng ta đang dùng. Từ đầu thập niên 1960, ông viết một loạt thư gửi cho các cơ quan, gọi là cơ quan dự án quốc phòng của Mỹ, nói rằng rồi sẽ đến một ngày mọi máy tính trên thế giới kết nối với nhau, chia sẻ tài nguyên, trò chuyện, gửi thư, tính toán và làm việc chung như một cộng đồng toàn cầu. Nghĩa là ông ấy đang mô tả Internet hiện đại. Và rồi có một ông nói rằng cái này khoa học xác nhận là làm được. Và ông nói câu này là Kleinrock sau này chính là người thực hiện kết nối Internet đầu tiên trong lịch sử. Nhờ ông, mạng máy tính không chỉ nằm trên giấy mà trở thành hiện thực. Và ARPANET ra đời, khoảnh khắc Internet sống đầu tiên. Năm 1969, một mạng lưới kết nối 4 trường đại học tại Mỹ tạo thành mạng có tên là mạng ARPANET, tổ tiên trực tiếp của Internet. Đêm ngày 29 tháng 10 năm 1969, các kỹ sư gõ lệnh login để gửi sang Stanford, nhưng hệ thống quá yếu, chỉ gõ được hai chữ đầu là chữ L và chữ O rồi sập. Thế là hai chữ L và O, viết tắt của login, trở thành thông điệp Internet đầu tiên trong lịch sử loài người. Từ khoảnh khắc ấy, Internet chính thức thở, Internet chính thức sống và bắt đầu quá trình lan rộng. Sau vài năm, họ tạo ra email, họ tạo ra IP, rồi mở mạng cho các trường đại học, doanh nghiệp và cuối cùng là toàn thế giới. Internet đã ra đời. Vậy Internet do ai phát minh? Câu trả lời đúng nhất, nếu nói một người thì không chính xác. Internet là kết quả của ba người cốt lõi. Ông đầu tiên, Paul Baran, là người thiết kế mạng phân tán. Ông thứ hai đó là Leonard Kleinrock, là người chứng minh cái kiểu mạng này có thể hoạt động được. Và người thứ ba là Licklider, người đầu tiên mơ về mạng máy tính toàn cầu. Nhưng tổ tiên trực tiếp của Internet là ARPANET, được tạo ra bởi một cơ quan của Mỹ liên kết 4 trường đại học. Do đó, nếu mà phải tìm câu trả lời thì câu trả lời chuẩn nhất sẽ là không ai một mình phát minh ra Internet, mà đó là kết quả của rất nhiều con người. Internet ra đời
không vì nhu cầu giải trí, học hành hay làm YouTube. Nó sinh ra ban đầu để phục vụ chiến tranh. Thế mà chỉ vài chục năm sau, nó đã trở thành nơi chúng ta đăng những video, những fan bóng đá cãi nhau, các bình luận viên phân tích trận đấu, thậm chí còn làm YouTube về những đề tài khác. Người ta mua hàng online cũng trên Internet, người ta yêu nhau trên Internet. Và có những người vừa ăn vừa đang xem video này, hoặc đang xem video này sau đó sẽ đi ngủ cũng nhờ Internet. Không ai ngờ chiến tranh lạnh lại đẻ ra một thứ thay đổi hoàn toàn văn minh của nhân loại. Internet trở thành bước ngoặt lớn nhất lịch sử hiện đại bởi nó không chỉ là một công cụ công nghệ mà là một nguyên lý vận hành mới của thế giới. Internet tạo ra bước nhảy vĩ đại nhất. Nó biến tri thức, thông tin, cảm xúc, sản xuất, kinh doanh, liên lạc thành những dòng dữ liệu có thể chạy xuyên lục địa chỉ trong thời gian bằng một cái chớp mắt. Nó thay đổi vị trí của tri thức. Nó không còn nằm trong sách, trong thư viện, trong văn khố, trong lớp học. Tri thức trở thành thứ ai cũng có thể chạm vào ở bất kỳ nơi nào, bất kỳ lúc nào. Đó chính là lý do người ta gọi Internet là phát minh mở khóa tương lai. Ở thời Internet, địa lý cũng không còn là rào cản, thế nên chúng ta mới gọi là thế giới phẳng. Trước đây gửi một thư tay từ Hà Nội sang Mỹ mất vài tuần, thậm chí là cả tháng. Ngày nay một email bay qua nửa vòng trái đất chỉ mất chưa tới 1 giây. Một video mà tôi đang đăng trên YouTube không cần ai chuyển phát nhanh, không cần sao chép ra DVD, không cần gửi qua ổ cứng. Chỉ cần nhấn một nút upload, vài phút sau đã nằm trong điện thoại của một cậu học sinh tại Mỹ, tại châu Phi hay một cụ ông ở châu Mỹ muốn tìm hiểu về Việt Nam. Internet không chỉ rút ngắn thời gian, nó còn bóp méo không gian, khiến thế giới phẳng đến mức người ta ngồi ở nhà mà vẫn làm việc cho người Mỹ, vẫn học ở nước Nhật, vẫn tham gia lớp tiếng Anh của ông Tây, vẫn xem bóng đá châu Âu và vẫn đăng video cho người Ấn Độ xem. Đây là điều mà hàng chục năm trước không ai dám mơ. Internet thay đổi cách chúng ta làm việc bằng cách kéo văn phòng ra khỏi văn phòng. Trước đây muốn làm việc phải đến cơ quan, phải có giấy tờ, phải có phòng họp, phải có bàn ghế. Internet biến tất cả thành đường truyền, thành file đính kèm, thành những cuộc họp online. Một công ty có thể có nhân viên ở hàng chục quốc gia khác nhau nhưng vẫn vận hành mượt như đang ngồi chung trong một tòa nhà. Công nghệ điện toán đám mây, lưu trữ trực tuyến, phần mềm quản lý đều nhờ Internet mà tồn tại. Nếu không có Internet, các ngành nghề như là freelancer, sáng tạo nội dung, TikToker, streamer và sản xuất nội dung YouTube như tôi đang làm, hoặc là bán hàng qua thương mại điện tử sẽ không bao giờ xuất hiện. Internet không chỉ thay đổi công việc, nó còn đẻ ra hàng trăm loại công việc mới. Internet cũng thay đổi cách con người yêu nhau, không phải là tìm quanh đây đâu. Nghe thì buồn cười, nhưng cách này đúng là thật. Trước đây yêu là gặp nhau, là viết thư tay, là gọi điện bằng bàn phím bấm nút, là chờ đợi từng bức ảnh được rửa qua phim. Bây giờ chỉ cần một tin nhắn, một story, một video call, hai người có thể nói chuyện với nhau cả ngày dù cách nhau nửa vòng trái đất. Các ứng dụng hẹn hò, mạng xã hội, nhắn tin giúp con người kết nối nhanh hơn, rộng hơn, thậm chí đi qua biên giới để tìm bạn đời. Có những cặp đôi chưa từng gặp mặt trực tiếp nhưng yêu nhau cả năm trời qua Internet, điều mà xã hội cách đây hàng chục năm sẽ xem như chuyện khoa học viễn tưởng. Cách chúng ta mua hàng cũng bị Internet viết lại toàn bộ. Ngày xưa muốn mua một cái gì đấy phải ra chợ, ra phố thử đi thử lại. Bây giờ cứ lướt mạng, một cú nhập từ khóa là hàng triệu sản phẩm hiện ra. Mua ở ta cũng được, mua ở Tây cũng được, mua ở tàu cũng được. Thích mua cái gì thì mua. Internet cũng cách mạng hóa cách con người học tập. Từng có thời chỉ có những ai bước vào trường, vào thư viện, vào giảng đường mới có cơ hội tiếp cận tri thức, thì Internet xóa luôn cái bức tường đó. Học sinh có thể xem bài giảng trên toàn cầu. Những người đã lớn tuổi vẫn có thể học lại từ đầu, chỉ cần một chiếc điện thoại và mạng Internet. Tri thức vốn là tài nguyên hiếm, giờ trở thành thứ phổ cập nhất hành tinh. Nhờ Internet, quá trình học diễn ra mọi lúc mọi nơi, không phụ thuộc vào lớp học hay tuổi tác. Ngay cả cách chúng ta chiến đấu cũng không giống như trước. Internet giúp quân đội dùng máy bay không người lái, tác chiến điện tử, vệ tinh giám sát, phòng thủ bằng tường lửa. Những cuộc chiến hiện đại không chỉ diễn ra bằng súng đạn mà bằng những cú tấn công vào hệ thống dữ liệu, ngân hàng, hạ tầng điện, vân vân và vân vân. Quan trọng hơn cả, Internet thay đổi cách con người tồn tại, nó làm chúng ta kết nối sống liên tục, sống trong thế giới song song, nơi thực và ảo hòa vào nhau. Danh tính online, ví điện tử, tài khoản ngân hàng, email, mạng xã hội, đó đều là phần mở rộng của con người hiện đại. Một người có thể hiện diện ở hàng chục nơi cùng một lúc, ở trong một cuộc họp online nào đó, trong một nhóm chat gia đình, trên mạng xã hội, trên bản đồ GPS, trong nhóm bạn thân, trong tin nhắn công việc. Chúng ta đang sống hai đời sống thật và đời sống trên Internet. Nếu không có Internet, thế giới hiện đại có thể sẽ chậm đi không phải vài năm mà là vài chục năm. Các công nghệ như là AI, Big Data, xe tự lái, điện toán đám mây, blockchain, YouTube, vân vân và vân vân, thương mại điện tử đều phải dựa vào Internet để tồn tại.
Nói cách khác, Internet không chỉ thay đổi thế giới mà nó tạo ra một thế giới mới. Và đó là lý do Internet trở thành bước ngoặt lớn nhất lịch sử hiện đại, bước ngoặt định hình mọi thứ từ tri thức, công việc, tình yêu, kinh tế, tiền bạc cho đến cuộc sống cá nhân của từng người. Và cả cách mình tiếp cận với các bạn ở trên nền tảng này nữa. Làm sao để liên lạc còn sống trong một vụ nổ hạt nhân? Internet là kết tinh của khoa học, chiến tranh và giấc mơ toàn cầu hóa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.